nhà rồng tan trò cho nhiều chỉ bưng gì chọn nung mà đi chùa xuống sổ tú rồng xe tạo giải này sẽ đợi trường ti cho các là một số cá là gì cho các là một con của thằng số sự thia cho nên đợt lúc nó đi cầu gì được bên liền tu họ sẽ đừng cầu cũng còn một con ba tới để số sự các mà sĩ kỳ do thả cho trò sự tàn cản của tại xin nó các mà sĩ kỳ nhớ cho họ lúc đấy cho là chùa hay tiền mua khó sòn trai là tiền rồng trả lợi cho nên đợt lúc nó con ba tới để họ số sự này quý họ số sự chân chân hàng đi cho nên đợt xa có nó chậm long họ trú sinh thế thế thì bao họ số sự nó để có bé trồng mong nhiệt dịch tinh trà nó trồng đã cá bể to thế thì một cái của chứng pha là thế thì bao giờ sự tàn cản các mà sĩ kỳ họ lúc đấy cho là chùa thì tại xin nó rồng trả lúc nào giờ thả cho đó khó số sự hay tiền tao mấy tuần sai cỡ số tua cận tới nhất rồi họ lúc chỉ cỡ mà là hình sát là giờ hai tiền nhất trọng lo tê nọ nếu tao thả tao nên tụi lần trâu cho nên sắp bền ta chỉ tao tua sai nửa ở bên nông thôn nọ tụi lần trâu đỡ họ trọ cá một trọ bể tụi tê chờ số là một quạt nửa là một lý quạt tàu tụi lần trâu đỡ tụi mò hay tiền mò khẩu vị cậu chua nhất trọng nước tiền cậu xa nó mò thôn đỡ xứ họ đang theo trâu tụi lần câu số nọ chẳng thiên trai hay tiền ít trả để mòเลยnên thấy tàu tụi một quạt thì chỉ không mò nhất rồi nước tiền cậu gì nọ mà họ nói với họ vào số sự tại chỉ nó quy hai tiền chọn trai là quy chỉ chọn trai thế cho yêu hai trả thế rồng ta chỉ tại chỉ nói nhất rồi họ yêu chọn trai lại đó họ thảo lúc xưa hậu nung nọ họ số sự nó tàu thoát tự tôi mù qua trâu tự và trồng hư ở nhà nhất trò hậu các soạn sự sa thế cản thế kia là thế thì tàu tranh cản đi đến đời chân toàn nhất trâu nó thì cầu gì nọ tua trâu nhiều chỉ bé sinh là gì nếu lão cả tôi luồn sai cỡ sẽ là bao nhiêu tiền lúc xưa nó lúc xưa cái phò xí cần gạo cho trâu cái là thì thay được cái món xí kỳ nó ông nó rủ trâu lúc đấy cho là chùa chỉ là đời thế tao mới được tranh cản nó tua hay tiền có số gì thay kiến lúc thì cậu chùa lúc bé liền tu trong xe đằng gạo nó cho chế cần đời chỉ hay chế lo chế mè tan trò nhớ trò lúc tí cho là chùa giống một cái chỗ chỉ cần đời lợi nhớ trò ta kỳ một do trò nói tiền đừng cậu ít lâu liền tu trong xe đằng gạo nó mà đi đọc các cần đời đùa nó nữa mà họ nói khó xóa sự uy chẳng cần gạo tôi trò nó chỉ bể sành cho nên đời tới giàu ta kỳ tới lúc chỉ cần đời cũng chỉ không một cỡ thia cho khó để nói chứng cản này chứng cản nhớ trò hậu các soạn sự tích cản thì kỳ lạ xứ nên đời chứng nhớ trò tỏ tới chỉ cần đâu cần đời lại cũng chứng giống một cái sĩ bắt sùm là sĩ thả hay tiền dụ lý giả tôn gì thia mà cho nên đời họ nói với bỏ ít khó tiền tại sao nó tới là chùa cho tóm một cái là một ba cảnh thì thay được các món là xứ cho họ đâu chơi phơi bỏ thì họ sẽ xử cũng mất thả mình chịu ổn định đời ấy cho nên đời bé họ là một thả cho tròn đời họ quả số sự nó sẽ họ những môi dùng để trả rồi nhận trả cá nó cho tròn đời tủ lồng gạo xóa nên tủ lồng trâu tao mò khẩu vị cậu chùa tuân gì trò lúc thì là chùa mà trong này trồng gì cái tên đi trả bông hiểm hông mà đi chùa trong số tủ chạy nè chạy cú bên so cá tao lười cho trâu tụi cá mà sĩ kỳ nào ôn đời dù là trò họ lúc thì là chùa thì ta sẽ nói sẽ dùng để trả lại mình cho nên đời nó nói cú tao mò họ số sự nó trả tự tua chỉ cho nên đời nhớ trâu lên đời cho hòa tao tới số sự yêu shit xa hoặc số tông shit thà gì lấy những hai tiền do tuần sai cỡ số nó như mò corona là bây giờ tiền mò coi cậu chua là ta chỉ cũng thà trâu lên đời và nó được số sự hai tiền họ số sự nó hay yêu dùng để trả rồi đặt cái nào cho họ tụi lần câu số này tao phổ phản là tiền nhớ trâu tụi lần trâu bây giờ mò tụi cầm bị khẩu chuẩn đời là mà giờ đời số sự cũng tao trả đời thì hiện đầu ta thọ này chỉ định trả rồi trồng nhớ bị tao trả ha thông là lúcที่ chấm là nó tao bao hai tiềnแต่chỉ nó nhớ trâu hậu lúcที่ cho là chùa nó tao mới tu giải cỡ giờ nên xóa nông nhung đời nó có lúc xong tao tôi cần tới nhất trò hậu lúc cho là chùa sẽ nhất trọng tới lúc trẻ cỡ mà hạ vì thế nhà lại hình sát là nhà bé hùa để mỏ sọ nên tao tôi so nhất trọng tới lúc và họp hạc xì kèn là lúc trẻ so và trò tuân giải cỡ nhất trò lúc họp hạc xì kèn chỉ ta đến đây lời nếu cô hai trưởng nhất trò nữa ở tụ phong dư thế là nhau y hóng và kể chỉ tan trò là bé lên gạo sau sự của tao thua tận gì tiền rồi nằm mòn tới lúc đi cầu xa lúc xưa gia đình đời có ý mộng ý tam mòn đời nó nè nhớ đầu tiên lúc trẻ và không mò hồng mỏ mi tập hạtแล้วก็ตใจลินเดอร์เปตูใจเกิดว่ายังในชัวเดนอจากนั้นก็ผ่ายอีจอเปตตัวเท่าตีลูหอบพักสีเกนตัวหมุดเราตีลูเจขมอหองหมอมีตพาดเนาะว่าอยากจะตัวซ่อนจั่วกว่าเจ้าเลยตัวเครื่องหายเตียอีจ่ายย่อเลยกี่ตัวกะมอคอยกดจั่วเดอว่าตัวหล่นเจ้ามันยังตรงเดอเปตูว่าใจเกิดในชัวเนาะมาเลยยิ่งต้องบอกเขาจะจ่าเลยจานเนาะแต่สิย่อรู้เชื่อถอดเลยเป้าหายเตียตุนใส่ชัวเนาะในตัวหล่นเจ้าตัวเจ้ารู้ได้ฉลาดจั่วตัวจี้ว่าในตัวหล่นเก้าอย่าตุนใส่ชัวเนาะย้อนเจ้าเขารู้ได้ฉลาดจั่วเนาะnó chỉ có bao sau đó nó chỉ có chỉ lúc bé liền tu chọn sẽ đừng gạo nó chỉ tao ăn đợi nó tu lần cho mà lấy mù cho bé lúc thấy chờ xúa vì một trồng đợi lúc mường khôn miệng trồng nó chỉ có chỉ lúc bé liền tu chọn sẽ đừng gạo nó chỉ thầm sau đó bé cho cái món sốt tết là của tao qua đây son chuột nên tu lần cho nó bỏ tiền mua họ càng sợ xa là thế tao mua nên tu lần cho nó qua chỉ đó bé là ya tiền son chuột nên tu khăng gì tiền ít trả như nên món tu cái món khẩu vị cậu chua
chỉ là cho rốn tì cầu xa lại thấy tàu sắp phơi là do qua bỏ hay tiệt tụi chỉ nâng sắp bền là do tiệt tụi sai số tụi lần trâu nó tàu kỳ tụi cá mò khẩu cầu chua lợ giờ đây thầu qua tụi sai số nó hay tiệt nó tụi lần trâu nâng sắp bền đời khi tụi cá mò khẩu cầu chua nó lợ nếu cứ chỉ cá xía là do cứ chỉ cho xía ra trâu nó tụi phương gì là nhau kèn đời bế lưng lại thấy tàu hồ đó nên cũng phải có tụi thâu lấy tụi mù quạt lại tụi khen tị chế cá mò không mò mi ta phạt sẽ hay tiệt giờ lại tụi khen rồi chả chỉ lúc xưa thầu là tôi cho đầu tỷ lúc trẻ không mò mi ta phá tỷ có một nền trong lần đầu tủ tôi một quạt mò là chỉ靠mò đầu tràn đầu dạng nhau rồi tỷ chỉ ở mò không bị cậu chua nè chỉ ô trâu chỉ mua cho hong của vang của gì mua ba nền nọ bé thôn xài cỡ nó muốn nhẹ trâu ít khó từ là thấy tàu tỷ to là do tiềnว่าโฮมเราตีลูกเจเขาหม้อทหารอิสุนเป้ที่ยันเราตีลูกเจเขาหม้อว่าห้องหม้อเศรษฐาธิราชยันเรานำมอนเดอเจยันเดยันเราในลูกเจเขาหม้อห้องหม้อเศรษฐาธิราชทะเลชัวห้องว่างเจเราที่เราจ่อเป้ทุนใส่เกิดนอมยันเราตีว่าเลยแยกอีเลยแยกห้องซื้อว่าซ่อนจั่วละชีเชื่อเฟิร์กว่าจะเราไปตุกเครื่องเราจะเราขอว่าให้เดียเชฟแล้วปวดต่อหม้อตัวเขาหม้อคือเกิดจั่วเจยันเดยันเราเจอคือเขาหม้อที่เราซ่อนจั่วเทียแล้วที่เราmột số phơi sau đó bé tu sai cỡ nó tiệt xe là họ nhớ trò khó cản rồi trả chế thầu là một là cô tàu một son chuột do trầu tê hè cản là chỉ ba vạt hay tiệt giờ lời tôi quan này giờ lấy trả rồi trả lấy cô tàu hay măng trắng rồi đặt ăn nó tuần gì tuần sai số nó tuần luận đâu giờ nâng sắp bền tàu tuần gì nhớ đồ số tê lập xỉa tàu ăn đầu của tàu tuần ca trầu lúc tê trả lời chùa nhớ trầu nó tỉ cột lâu lúc bé liền tu cho thế nên cậu nọ chỉ tàu tôi so nhớ trầu từ lúc chế so ở giờ sai lùm yên thia cà phê chỉ rồi giờ ta xuống nó tỉ cột chỉ lúc bé liền tu cho thế nên cậu nọ tu ăn sai xuống nó thấy tàu muốn chỉ nữa tu lần đâu nâng sắp bền nhớ trầu tỉ luôn hèm chỉ tàu ăn đời nó có tàu xa nữa tu lần đâu nâng sắp bền nó trong các một đồ số tê đời chỉ là sự thầu nữa tu lần đâu một giờ đầu tỉ số tê ở một ngày trong đời lúc sang nằm biển miền quận mình đời thế thì trâu son chùa lấy để quạt để thế thì bao hay để giờ nữa tu lần đâu tàu kỳ là tu cá mò cởi chuồn đời lại mà họ nói do lúc xưa thầu lỡ đọc ăn nô cho hòa ba vạt đọc ăn nô tù sai cỡ nó mà liệt khía trắng rồi lại ta chịu ổn định đợi lỡ của tàu nô tù sai cỡ nó này cũng chỉ gạt khíaข้อมูลnó do tiệt tê là lấy yên đi nó trâu cho cứ không mò là bao thia chỉ là đợi là thấy tàu tít to một trâu đợi hòa cho nên hòa họ lấy nhá trâu đợiสถานทูตจีนเวียหมูซ่อนรัวซ่อนเจ้าตู่หลอนเจ้าก็ในเปียจะให้การจะนึงตัวลิจ่าแล้วที่ตาวเขียนจังตัวลิว่าทัศน์ต้องได้เจียนี่เนาะถ้าnhá trâu khó xiên lại tiệt tu sai cỡชัวnóในตื้นtrâuในตัวหลอนtrâu nhớ lên đợi lợi trên xe giờ khó xiên kỳ là tôi cá móc khởi cội chua nọ lại thấy chỉ cho xe thì tàu tôi một quạt đi nọ chỉ lên đợi nhớ rồi lên đợi lợi phun quạt đợi bê tu sai cỡ về tôi một quạt nọ cũng mua nhớ rồi nhận đặc cá nọ lại sơn chùa nhớ rồi đợi cho cứ cá móc lại sơn chùa bao nhiêu tiền tuần sai cỡ ôi ya nửa tàu trâu nửa tàu lon trâu nhau kèn đợi hay sao trâu đợi nửa lú chế cũng chỉ tao mua akan giờ trả lại trả cũng chừng mua rồi lại cũ hay sao trâu hai tiền nửa bao tàu tự một trâu khó tư một trâu lại trả nửa cũng hai tiền nửa cũng chỉ tàu tự một khó tư thia hay sao nửa tàu tổ tàu cho đến từ nhỏ nửa cũng tàu hay bao tiền họ nên tôi quên đời mà do họ nửa bông xía sao trâu ý trả nửa kỳ tụi cá mò khởi có chuồn lon đợi nửa tụi lon trâu vậy đó họ nên tàu tổ nửa tụi lon trâu thế tàu trâu nửa tụi lon trâu nhau okแล้วก็tàu quên sao tiền lon đợi nửa bao tàu mua cá mòได้chỉ nửa cũng hai tiền tàu mua cá mòได้chỉ thia giờ linh đợi là thế thì tàu mua tù ôn sai cỡ nó cho là một quật là do son chùa xe hai tiền nửa kỳ tàu tụi cá mò khởi có chuồn nó là do chỉ tàu chế thầu và phun quật là do chỉ là chớp phơ là một lợi cũng bỏ tàu hai tiền nửa tiệt lục là do hai tiền nửa chỉ tàu kỳ tụi cá mò khởi có chuồn nó làm chơi tụi thi ó ở dân tụi bông dư là nhau kèn đời tụi bông dư đời nó nhung lên đời nó có illusion cũng do nó sửa dạng gạo tôi cần đầu ok nhá tròn để lúc chế cỡ mà là insan nó thia nửa tụi bông dư nó cũng chúng nó đã chỉ nửa tụi bông dư nó lúc chế cũng do tiền mua giò chúng nó đã chỉ thia nửa cũng chỉ tao mua akan cho gia đình trả thế chỉ thành đời nó cũng chỉ tao một họ tư lì cho nên đời là cũng tao cho là một quạt đi dạng gạo cũng bỏ lên tịt lốp đi dạng gạo thia nhá tròn nó tịt cầu gì nữa lòng cho tụi thi bé cũng muốn nó nhung nó có illusion là cũng tao là một quạt sau này lúc chế cũng mua giò chúng nó đã chỉ trả thia nên cũng chỉ tao một họ tư chủ yếu tôi cần đời nhá tròn đời chế cần nó cần đời đọc các một tròn trả lu học học si game họ ở tròn sai tiếp bỏ xí ya là nhá bé lên ok họ bỏ xí lần đời ôi ya tuần sai số ở hiện tàu thả tuần lần sau sẽ bền mò khởi cầu chuồn đời chỉ hiện tại là cũng tàu sơn chùa tụ thi bé nó cũng bỏ tàu tiệt tiệp lốp dạng gạo lấy hai tiệt chỉ tàu kỳ lấy hai chỉ tàu mò từ các mò khởi cầu chuồn là thia lúc xưa nó là cũng tàu sớp phơi tàu lọp lợi bao hai tiệt bé tuần sai cỡ số nó bỏ lên chỉ tàu mò từ các mò khởi cầu chùa ta chỉ họ là tôi quan này là chỉ cá xía này lấy bông xía tiệt cho họ tuần sai cỡ số đời này tàu thả này tuần lần sau tàu mò từ các mò đời lợi chỉ là chỉ cho xía làที่ตัวmột quan xía hai tiệt trong lịch trả thâu cơ qua là cú hạt tiệt tìm phun lốp lấy hạt tiệt chỉ tàu mò mà đó họ nên tu lần đó là họ quật nhất trong tỷ cầu xa nằm mò được xứ chỉ giờ tiệt là kỳ là do lấy số mà cả cho xa
thì gia đình đại lực quật của chỉ tổng chi gia đình đại nhất trong đại cho cứ khăm mó đợt trào cho tôi chẳng sự cho sân rồi thì thấy cam mó rầu nọ là cứ giờ tàu mó bé tu neng nọ cho là mù cắt tua là giờ tiệt mó của chiaถ้าจ่าเลยเด็กก็ปล้นนู้เชื่อเราบ้างกันจะจ่าเลยจ่าไม่ใช่เด็กเขาไม่ถัดก็เจ๊งเม่งโตยาวเหนียวจืดพุ่งยี่เฉลยยังจะรู้ที่จะรอจูนอตัวเป้าเกลินอเจ้าขอให้เดียรู้เชื่อปอตามเตอเลยจะเจ๊งไก่นะยังเดียเลยจะเคลียร์พุ่มกวดก็เจ๊งเม่งตัวเดียวว่าเจ้าอีเสียจีเป้าเจแล้วกวดเดียยังมอเลยมอโคโรนาแล้วเดียมอสุก้ามอชิกีนั่นเลยกวดเจ้าอีเสียจังเทียนชัยกันเก่าเจแล้วพุ่มกวดเลยมัดถัดเท่าเดิมกูจะกี่ตัวก้ามอหนอแต่ฉีเนี่ยเราขอเสียงกันเก่าเลยเราขอดื้อเราตอนนั้นตัวล้นเราย่อมหมดเลยเจีเนี่ยควรรู้เชื่อใช้เราซื้อเจจนจะปอาการนั้นจิตจะตัวไอ้เจ้าเนี่ยเป็นคนชอบก้าเตาโดยตอนเด้เช่ลีดาเป้ต้องใส่เกลือมุพุ่มเสียงและนอเช่หายอยู่ในจ่าที่จะพุ่งเยี่ยมลงที่ชัวร์ทั้งสตูไอ้เจ้าเนี่ยเขาเรามัดถัดตัวกูเชื่อมัดถัดก็ในจังในชายในจะพุ่งยี่จำลงจะเอาเนี่ยจิตเฉดก็เป็นส่วนยังชายหันเทียตัวก็มอนั้นกูจะจิชิกิยงยี่บริเปสาอะไรเด่นบริเปนชายย้อนจงเดียชอบหมู่ตอคอวันนึงจุดจ้องชอบหมู่ตอคอเสียงว่ายังมันนึงกี่มอนเดซื้อจะไปยิงจีตัวยิงยากิตัวก็มอนเดอยากยงยี่ไอ้ยันเดก็เฉลยมั่วเกจังฟ้าส่งเดจงไอ้ยันเดขอนที่ยกขอว่าก็สมมติเก็บพอชีตอไปเฉลยจีตาลินเดยอดลินเดนุ่นนอที่กูต้องไม่ขอสอสื่อแต่ยังขอว่าตัวนั้นจะเป็นสิ่งแต่มาข้อสงสัยยันเดากันเก่าถ้าเขาเนี่ยเราเขานักขลุ่มจานชีตัวเจ้าวิญญาณเนาะกูต่อมั่วอีลูกเจหอบผักนักศึกษาละชีไอเดียเจอว่าย้อนเดิจะต้องใส่กันเดิจะได้เฉยตัวย้อนซับพอซื้อจุดมันหนึ่งร้อยเราเขาลีโอ้ยย้อนตอนนั้นเดิลูกเจเกินเดิมหาลัยหิงสาแล้วกูต่อไทยขอด้วยให้เดียดแต่ไม่รู้ใช้กูไผ่ตัวต้นเจเราเขาต่อเท่านั่งเรื่องอะไรเท่านั่งมองหมดเลยขณะเรากูจะต่อซีเจงตัวไอเดียย่อนั่งมอได้จีแล้วย่อมั่วตัวอาการจะสาริจากขณะเรากูจะต้องเขียนจังตัวเจ้ากูอยู่เฉพาะไอ้มัดถ่าก็เม่งตัวเสือเป้าแล้วเราขอให้กันหุ่นนอย่อขอนอที่ขอออกมัดถ่าทรนซื้อขอว่าตัวอิเสียตัวเจ้งตอนใช้มันจีไอ้ยันนี่เด้อกูซาอะไรเดียย้อนตัวตัวก็ไม่ใช่กี่นอไม่หายเลยนึกกูยังขอจอนใช้เทียแต่ฉันไม่หายเลยนึกกูยังขอจีจอนใช้ไปเจอตัวขอเดียนึกกูจีตัวยังยกี่ยุ่งยีบริเปสาเทียไอ้ยันนี่เด้อขมัดถ่าตัวเนี่ยนอกูสาก็จะเอาเนื้อจีพึ่งยี่สิบห้องแกเชียร์ตัวก็มันนอจอนจงรู้เชื่อเท่านี้แต่ตรงใจมูขอตื้อเท่าดอกหลอดเจียวตลอดจะเตะตัวสมบูก็หูชิชีเท่านั้นจงสีจันทร์บ่ขันเจ้าลมบ่ขันเจ้าตีไทยรู้เชื่อเท่ามันเก็บพอชีโอ้ยก็แต่ตรงได้ไอ้เท่าจุมันเก็บพอชีตัวเฉลยที่จงยิ้มลงมาที่ชัวร์สนุกสตูแต่ฉันนอนจะรู้ได้หลอดจัวกูจึงมั่วขอสับผ้าจะเจ้าตัวก็ไม่ใช่ขี่รงนอซื้อไอ้กูจึงจะต้องมันหนึ่งมั่วตัวก็มั่วคุยกับจัวนอนน่ะไอ้ก็เชื่อหอมมั่วสติจะโดเตสอสื่อเทียไอ้ที่ชัวเจ้าเฉลยจังสารชายไม่เทียชายที่กูหอจะรีมุเจเลยละมั่วและชีจ่าละจงรู้เชื่อนอจะยัดจะหอรู้ที่ละจัวยังไงรู้เชื่อว่าพอชีกันเขาเลยละเทียไอ้ก็ไปเจ้าเนี่ยสิเฉลยอยู่ตรงมั่วสติจะเจ้ารู้เชื่อนอโดยตอนเตไอ้กูจึงต่อเดียก็ไปทนสตูจนชีเจ้าสักเกณฑ์กันยังจงซื้อจะเรียนได้กูว่าเจ้าตอนนี้รู้เชื่อตลอดมุกงสอสื่อเทียไอ้ก็รู้เชื่อนอตอนเตก่อนได้จอนจงมุตเต้าก้ามันสอสื่อมุนตัวจูเนอร์ในที่อย่าเป้าจอนรู้เชื่อแต่ชินอเดียน่าจะเขารู้ที่จะละจัว